Hello, xin chào các bạn. Tôi là James Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Corel học nhanh, ứng dụng thực tế. Ở trong bài này đó là chúng ta sẽ tìm hiểu về công cụ Interactive Fill Tool. Đó là công cụ để tô chuyển sách. Nó được đặt ở trên toolbox. Nó nằm ở đây. Phím tắt của nó là G, chữ G của Việt Nam đó nha. Để sử dụng nó là các bạn chọn Interactive Fill Tool. Nhấp và giữ chuột trái ở trên object muốn tô chuyển sách, kéo chuột để có một hình tô chuyển sách. Tôi sẽ làm thí dụ. Thí dụ tôi có một hình chữ nhật. Rồi, tôi chọn công cụ Interactive Fill Tool. Rồi. Giữ chuột trái và kéo. Đây là tôi có một hình tô chuyển sách. Rồi quan sát ở trên Property Bar đó là chúng ta thấy có các cái nút sau. Tôi sẽ ấy từ trái sang phải. Đây là thanh Property Bar. Từ trái qua phải chúng ta có nút No Fill. Nút này có nghĩa là không có tô gì cả. Các bạn chọn nó khi muốn bỏ tô. Nút kế tiếp là nút Uniform Fill. Đây là nút này. Nút này dùng để tô màu đơn sắc. Nếu mà chọn cái nút này đó là các bạn sẽ tô màu cho object giống như là chọn một màu ở bảng màu này này, hoặc là ở document palette ở dưới này. Vì đây là một tài liệu mới, chưa có tô màu nào hết cho nên nó chưa có cái màu nào ở document palette này hết. Rồi, ok. Và nút thứ hai đó là nút Fountain Fill. Nút này là dùng để tô chuyển sách, nó là mặc định nhé. Nút này là mặc định của Interactive Fill Tool. Đây, nó là tô chuyển sách như thế này nha. Đó, nó là nó là Fountain Fill. Rồi, Fountain Fill. Ok. Cái nút này đó chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn ở phần sau nha. Tôi sẽ nói lướt qua nó trước, sau đó chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ về nó sau, bởi vì nút này là quan trọng nhất ở trong Interactive Fill Tool. Nút kế tiếp là nút là Vector Pattern Fill. Nút này dùng để tô một mẫu nền với các hình vector. Đây, các hình vector. Rồi, được chưa nào? Rồi, các bạn chọn một mẫu tô ở trong Fill Picker. Đây là Fill Picker. Chọn một mẫu tô. Ví dụ tôi chọn mẫu này. Rồi, được chưa nào? Rồi. Các bạn muốn chọn mẫu nào thì chọn trong đây nha, trong cái Fill Picker này. Rồi, được chưa? Rồi, chúng ta sẽ sang cái nút khác. Nút khác là nút To Color Pattern Fill. Nút này dùng để tô một cái mẫu nền với một cái hình có hình có hai màu nha, hình có hai màu đó các bạn thấy. Rồi, các bạn cũng chọn một cái mẫu tô ở trong cái ô này là ô First Fill Color or Pattern. Các bạn chọn ở đây nha. Ví dụ mẫu gì. Rồi, các bạn có thể đổi màu ở đây nha. Ví dụ màu Front Color hoặc là màu đây Front Color và Back Color đây Front Color. Ví dụ các bạn chọn màu gì đó nha. Ví dụ tôi chọn ở đây ví dụ ở đây tôi chọn màu xanh. Các bạn thấy chưa? Rồi, ok. Còn cái này thì tôi chọn thay màu trắng, tôi có thể chọn một màu khác. Tôi chọn màu đen này đi. Rồi. Ví dụ thôi nha, để cho các bạn nhìn thấy sự khác nhau thôi. Nha. Rồi, đó là nút To Color Pattern Fill. Nút kế tiếp là nút Texture Fill.
Nút texture fill á, nút này dùng để tô một mẫu nền với cái hình dạng, một cái hình dạng kết cấu. Đây. Đây. Đây là hình như các bạn làm Corel hay dùng cái này để làm hình đám mây nhé. Rồi các bạn chọn một kiểu tô ở trong cái style này này, cái ô style này này, ha. Ô này, ha. Kiểu tô. Rồi, ví dụ đây là mẫu sample. Các bạn có thể chọn là ví dụ sample số 5 nha. Đó. Và các bạn cũng có thể chọn ở trong cái mẫu tô ở trong cái fill picker này. Ví dụ mẫu này hoặc là mẫu này. Tùy nhá. Đó. Rồi. Được chưa? Rồi, cái nút cuối cùng của nó ở đây là nút portrait fill. Nút này dùng để tô một mẫu nền với cái kết cấu cho sẵn. Các bạn chọn một cái kiểu kết cấu ở trong ô cái ô này, cái ô portrait fill texture. Rồi thí dụ đây là các bạn chọn cái này. Ok nha. Cái này mình ít khi sử dụng lắm. Cho nên là mình chỉ lướt qua thôi nha. Ở trong thực tế đó, bởi vì trong thực tế là các cái kiểu tô như là kiểu tô vector này, vector pattern fill, bitmap pattern, two color pattern, texture hay là portrait ở đây đó thì rất ít khi được sử dụng nha. Chúng ta tại sao nó ít khi được sử dụng ạ? Tại vì chúng nó sẽ rất là khó sửa đổi nếu mà khách hàng yêu cầu nhé. Chúng ta có nhiều cách khác để thay thế cho chúng. Những cái cách đó thì chúng ta về sau này chúng ta sẽ được biết sau. Khi thiết kế trong Corel Draw đó, cái công cụ thường dùng nhất để tô chuyển sắc á, chính là Fountain Fill. Chúng ta sẽ tập trung trong bài này, chúng ta sẽ tập trung trong cái nút này, cái công cụ này nha. Rồi, tôi sẽ xóa cái này đi, làm một cái hình chữ nhật khác. Rồi, khi mà nhấp chọn Fountain Fill á, các bạn thấy ở trên cái thanh Property Bar này này, nó có cái bốn cái nút sau đây, 4 nút này đây nha. Rồi, cái nút đầu tiên đó, mặc định của nó nha, mặc định của nó là Linear Fountain Fill. Đây là nút này đó, tức là cái kiểu tô như thế này này. Cái kiểu tô này đó, nó được dùng để tạo một cái dải chuyển sắc theo đường thẳng. Đây là dải chuyển sắc theo đường thẳng. Đầu và cuối của line đó, của cái đường này đó, nó có hai cái nút vuông nhỏ. Đây chính là hai điểm để xác định màu của cái dải chuyển sắc này. Chúng ta có thể đổi màu cho cái dải chuyển sắc này bằng cách chọn một ô vuông. Đây là chọn cái ô vuông này và chọn màu của nó ở trong cái phần nốt này, trong cái phần nốt color này. Đây là một cách. Còn một cách nữa các bạn có thể chọn nó ở trên cái bảng màu này ha, cái color palette này nha. Còn một cách nữa thì các bạn cũng có thể chọn nó ở là document palette này, document color, document palette này. Rồi, thí dụ bây giờ tôi chọn cho nó đi là màu chọn cho nó màu đỏ. Okay. Đây, ví dụ đây tôi chọn cho nó màu vàng. Rồi. Cái thanh trượt ở giữa này nha, các bạn để thanh trượt ở giữa này là điều chỉnh cái độ dồn của cái sự chuyển sắc. Các bạn thấy không? Cái màu đỏ nó dồn bên đây, được chưa? Kéo qua đây. Màu vàng nó dồn qua đây, được chưa? Các bạn có thể kéo nha, kéo để chỉnh cái độ dồn của sự chuyển sắc nha. Các bạn cũng có thể thêm vào một cái nốt cho cái dải chuyển sắc bằng cách là nhấp đúp chuột vào cái nơi mà muốn thêm cái nốt đó nha. Nè, thí dụ bây giờ tôi thêm cái nốt ở đây, nhấp đúp, nó có một cái nốt ở đây nha. Chúng ta có thể cho nó một cái màu. Thí dụ bây giờ tôi cho nó là màu trắng ở đây. Rồi. Được chưa nào? Rồi. Được ha. Các bạn nắm sơ tới đây chưa? Rồi các bạn có thể định cái độ trong suốt của nó.
định cái độ trong suốt của nó như, của cái nốt này, của cái vùng chỗ này này nha, bằng cách nhập vào một cái chỉ số này, ghi nhún này đây, hoặc là kéo, các bạn kéo cái thanh trượt này, kéo hiện giờ nó là không, tức là nó không có trong suốt. Thí dụ bây giờ là 50% nha, các bạn có thể kéo thanh trượt này, hoặc là các bạn có thể nhập trực tiếp cái chỉ số ở đây. Thí dụ tôi nhập trực tiếp là 50%. Rồi các bạn không thấy gì đúng không ạ? Tại vì độ trong suốt nó có đó, nhưng mà nó không có cái vật gì ở dưới hết nên bạn không thấy nó trong suốt. Ví dụ tôi có một cái hình chữ nhật khác đi. Ok, tôi đổ màu xanh cho nó xuống dưới. Các bạn thấy nó trong suốt không ạ? Nó thấy được cái màu xanh ở bên dưới, cái chỗ trắng này này, nhưng mà cái màu vàng này không thấy, đúng không? Đó, tôi sẽ thay đổi cho các bạn coi. Đây, ví dụ tôi giảm cái độ trong suốt của nó, các bạn thấy không? Nó không còn thấy được cái màu xanh ở dưới nữa. Rồi, ok, các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, đó là cái độ trong suốt của cái nút này, chúng ta đã biết cách định rồi nha. Rồi, bây giờ nếu mà muốn đảo màu của cái dải chuyển sắc này đó, cái dải chuyển sắc này chúng ta muốn đảo màu của nó, bây giờ là bên này là đỏ, bên này là vàng, đúng không ạ? Rồi chúng ta đảo màu nó thì chúng ta nhấp vào nút Reverse Fill, được chưa nào? Rồi ha. Rồi, có một nút đặc biệt ở trên cái thanh Property Bar này đó, đó là nút Arrangement. Đây cái nút này ha, cái nút này. Mặc định của nó là Default Fountain Fill nha. Nó có thêm hai tùy chọn nữa, tức là mặc định của nó đây rồi đó. Nó có thêm hai tùy chọn nữa, đó là Repeat and Mirror nha. Nếu mà các bạn sẽ chọn cái tùy chọn này nếu mà các bạn muốn cái hiệu ứng lặp lại và nó lật ngang. Rồi tôi sẽ làm thí dụ nha. Repeat. Rồi các bạn thấy không có gì đúng không ạ? Các bạn co cái nhỏ này lại coi, các bạn sẽ thấy. Rồi được cái nào? Nó lật ngang nha. Các bạn thấy không? Nó lặp lại màu đỏ, trắng, vàng, xong nó lặp lại. Nó lật ngang mà, nó lặp lại là vàng, trắng, đỏ, xong lại đỏ, trắng, vàng. Tức là nó lặp lại và nó lật ngang. Rồi, đó là các bạn chọn cái option Repeat and Mirror. Nếu các bạn chọn cái option là Repeat thì nó sẽ chỉ có lặp lại thôi nha. Đây, các bạn coi, nó sẽ lặp lại và nó không có lật. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi, các bạn sẽ chọn cái nút, đây nó có một cái nút là nút Smooth nha. Nếu các bạn muốn cho cái hiệu ứng chuyển sắc này nó được mềm hơn, các bạn thấy nó sẽ mềm hơn nha. Khi tôi nhấn cái nút này các bạn quan sát nha. Đây tôi nhấn nút này, các bạn thấy nó mềm hơn một chút xíu không ạ? Đó, nút Smooth. Rồi, còn đây cái phần Acceleration, tức là cái độ dồn á, cái độ dồn của nó thì các bạn chỉnh trên cái con trượt này nha, chỉnh trên cái con trượt này, các bạn sẽ thấy cái của nó nha. Đó, cái độ dồn của cái dải chuyển sắc đó nha. Rồi, còn một cái nút Freescale and Skew này đó hầu như là không có sử dụng đâu, cho nên chúng ta bỏ qua cái nút này nha. Hầu như là cực hiếm cho nên không cần thiết phải biết cái nó. Rồi tới cái nút là Copy Fill. Cái nút Copy Fill này đó dùng để áp dụng một hiệu ứng từ một object khác cho cái object được chọn nha. Đây tôi thí dụ. Thí dụ đây là cái chúng ta có sẵn cái này rồi, đúng không? Có sẵn cái hình chữ nhật này rồi. Bây giờ hình chữ nhật này đó, ok, chúng ta nhấp nút Copy Fill. Chúng ta sẽ thấy là nó copy từ cái này qua cái này. Thấy chưa? Rồi, ok. Ctrl G. Rồi bây giờ thí dụ tôi chọn cái này ha. Được chưa? Rồi. Đây,
copy fill nó nằm đây. Copy fill, tôi copy cái này, hai cái giống y nhau, được chưa? Các bạn nắm sơ được cái đây chưa? Tôi còn tuân gì. Bây giờ tới một cái nút khác, chúng ta có một cái nút khác ở trên cái thanh property bar này, đó là cái nút edit field. Để mà cái nút này nó dùng để hiệu chỉnh cái hiệu ứng này nha. Chúng ta nhấp nút edit field thì cái bảng edit field này nó sẽ xuất hiện, được chưa nào? Đó. Trên cái bảng này đó, chúng ta có thể thêm các cái nốt cho cái hiệu ứng ở đây. Ví dụ bây giờ thêm cái hiệu ứng nữa, tôi có thêm một cái nốt nữa ở đây. Ví dụ tôi có thể thêm coi cái nút của nó, tôi tạm thời cho màu này đi. Rồi, ok, để cho các bạn, thí dụ cho các bạn coi thôi. Rồi, tôi có thể thêm tại đây đúng không ạ? Đó. Tuy nhiên ở trong cái bảng này đó là chúng ta chỉ cần để ý tới hai ô mà là skill, là ô này này, ô skill và ô rotate này thôi. Vì các cái phần khác đó, là chúng ta có thể định ngay ở trên thanh property bar rồi, đúng không ạ? Rồi, thí dụ bây giờ cái skill này nó đang là trừ chấm 2 ha, trừ chấm 2. Thí dụ tôi có thể cho nó là, thí dụ tôi gõ cho nó là trừ 20 thử coi sao nha. Trừ 20. Okay. Rồi, các bạn nắm được chưa? Đó là nút skill ha. Tôi còn tuân gì. Rồi tới nút rotate, tức là nút xoay đó, xoay cái dải chuyển sắc này nha. Thí dụ bây giờ tôi xoay nó 90 độ đi. Rồi, nó sẽ xoay 90 độ, cái dải chuyển sắc nó sẽ xoay 90 độ. Cái dải chuyển sắc nó xoay nha, chứ không phải cái hình nó xoay. Các bạn thấy mà, nó vẫn là hình chữ nhật. Cái dải chuyển sắc nó xoay 90 độ thôi. Được chưa nào? Rồi, tôi còn tuân gì. Rồi, chúng ta sẽ sang phần khác ở trong cái Fountain Fill. Chúng ta đang tìm hiểu cái Fountain Fill đúng không ạ? Vừa rồi là chúng ta mới tìm hiểu có cái nút Linear Fountain Fill thôi. Chúng ta sẽ sang cái nút thứ hai, đó là nút Elliptical Fountain Fill. Rồi, cái nút này á, dùng để tạo một cái dải chuyển sắc theo hình dạng là một cái ellipse nha. Rồi, được chưa? Các cái nút hiệu chỉnh của nó đó, các cái nút hiệu chỉnh của nó thì cũng tương tự như là trong Linear Fountain Fill, nên tôi sẽ nói rất nhanh về cái phần này. Các bạn, nó cũng giống vậy thôi, các nút điều chỉnh nó cũng gần giống vậy thôi nha. Cũng có thể là điều chỉnh cái độ gần, độ xa của cái này, cũng có thể đổi màu, đại khái tương tự như vậy, cho nên tôi sẽ nói nhanh qua phần này. Rồi tới cái nút kế bên nữa là cái nút Conical Fountain Fill nha. Cái nút này để tạo một cái dạng chuyển sắc theo hình nón, các bạn thấy không ạ? Rồi, nó theo hình nón nha. Các bạn cũng có thể điều chỉnh được cái này. Rồi, nó cũng gần giống nhau nha, cách sử dụng nó gần giống nhau, cho nên tôi cũng lướt qua nhanh luôn. Rồi, và cuối cùng đó là nút này là nút Rectangular Fountain Fill. Rồi, cái nút này dùng để tạo một cái dải chuyển sắc theo cái hình chữ nhật nha. Đó, các bạn thấy theo hình chữ nhật nha. Rồi, các cái nút để hiệu chỉnh của hai dạng tô màu chuyển sắc này thì nó gần giống nhau, đúng không? Nó gần giống nhau. Nha, các bạn đã biết được cái dạng chuyển sắc căn bản là cái dạng của Linear Fountain Fill rồi, đó là ba cái dạng này gần giống như nhau. Các bạn sẽ tự mày mò làm tiếp ha, coi như là dễ mà chúng nó giống nhau hết á nha. Các bạn phải tự làm để các bạn phải tự cảm nhận được nha. Rồi, chúng ta sẽ sang cái phần khác. Tạm thời tôi xóa hết cái này đi nha. Ok, chúng ta sẽ sang một cái phần tương đối cũng khá quan trọng nha. Đó là Smart Fill Tool.
Smart Fill Tool á, nó được nằm chung với lại nhóm của Interactive Fill Tool. Đây, Smart Fill Tool đây, nó ở đây. Nó là công cụ dùng để tạo các object từ những cái object chồng lấn hoặc từ những cái đường giới hạn. Để giải thích cho các bạn hiểu về các object chồng lấn, tôi sẽ làm một thí dụ. Thí dụ tôi có một hình chữ nhật. Rồi tôi có một hình ellipse. Rồi tôi có một hình ngôi sao. Được chưa nào? Rồi. Trong ba hình này đó, trong ba hình này thì có những cái vùng này nó chồng lấn lên nhau này. Cái vùng này nó chồng lấn lên nhau. Đúng không ạ? Đó, nó chồng lấn lên nhau, vùng này cũng chồng lấn lên nhau nha. Đó. Để vùng này thì đây cái vùng này là chồng lấn lên nhau. Đó. Các bạn hiểu sơ sơ về cái khái niệm về các cái hình chồng lấn là như thế nào, sơ sơ thôi nha. Tôi sẽ làm thí dụ các bạn để các bạn hiểu rõ hơn. Nào, thí dụ như là nếu mà muốn có một cái hình ở đây, có cái hình này này, thì chúng ta có thể dùng lệnh intersect để lấy phần giao. Cái này chúng ta biết rồi đúng không ạ? Ví dụ đây là chúng ta intersect, chúng ta lấy phần giao, đúng không? Đây chúng ta đã có một cái hình để phần giao, đúng không nào? Rồi chúng ta đã có một hình này nha. Còn nếu mà muốn lấy cái hình như thế này đó thì chúng ta có thể trim, đúng không ạ? Ví dụ đây này. Rồi. Được chưa nào? Đó, tức là đây là những cái phần cái hình chồng lấn này, chỗ này chồng lấn nha. Đó, các bạn nắm sơ cái chồng lấn không? Cái chỗ này là không có chồng lấn này nha. Rồi đó là chồng lấn. Rồi nhưng mà nếu mà dùng vừa rồi là chúng ta dùng các lệnh như là intersect này hoặc là trim để lấy các hình đó. Nhưng mà nếu mà dùng Smart Fill Tool chúng ta sẽ tạo các object này nhanh hơn nha. Thí dụ là tôi chọn cái Smart Fill Tool. Rồi. Nhấp chọn Smart Fill Tool. Rồi. Các bạn thấy ở trên thanh Property Bar này nè, nó sẽ có các cái tùy chọn sau. Cái này là Fill Option nha. Các bạn dùng Use Default tức là dùng chọn cái mặc định hay không nha. Cái option ấy, chọn cái option này. Nếu mà các bạn muốn cái object mà được tạo mới ra đó là nó có cái outline và cái màu tô theo như là các bạn đã mặc định cho Corel. Thí dụ là tôi đã mặc định cho cái màu tô trong Corel của tôi là không tô và outline của nó là magenta với độ dày là 2 ly. Các bạn nhớ không ạ? Đây tôi chọn lại cho các bạn coi đúng không nha. Ví dụ hình chữ nhật là tôi vừa vẽ tức thời này, để mặc định của nó là không tô, outline của nó là màu magenta và độ dày của nó là 0.2 ly nha, 0.2 mm. Đó là cái mặc định mà tôi định ra. Cho nên nếu mà tôi sử dụng cái option Use Default này đó, mà tôi nhấp vào đây, tôi nhấp vào cái vùng chồng lấn này này, vùng này vùng chồng lấn này, nhấp rồi các bạn thấy không? Đây nó là có một object rồi đó nha, có một object, tôi kéo ra ngoài cho các bạn coi nha. Nó có một object rồi đó. Object này là nó không tô, outline là màu magenta và độ dày của nó là 0.2 mm. Được chưa nào? Rồi. Đó là vừa rồi tôi vừa nói về sử dụng option Use Default. Rồi. Còn một option nữa là option Specify. Specify này chọn option này nếu các bạn muốn cái object mới được tạo ra có một cái màu hoặc có một cái màu nào đó do các bạn muốn nha, các bạn muốn. Còn chọn con outline này là các cái outline các bạn muốn nha. Thí dụ bây giờ tôi chọn cái này cho các bạn coi, tôi chọn là Specify và đây là màu của nó là màu xanh, đúng không ạ? Đó, ví dụ tôi chọn cho nó là màu khác đi, tôi chọn cho nó là màu cam đi. Rồi, ok ha. Rồi tôi sẽ nhấp thử vào đây này nha, nhấp vào đây coi cái màu nó như thế nào nha. Các bạn thấy không ạ? Nó là màu cam nha. Đó. Nhưng mà nét của nó vẫn là nét
làm 0.2 mm, là tại vì tôi không có đổi cái nét, tôi chỉ đổi cái màu tô thôi. Rồi, được chưa nào? Đó. Nếu muốn đổi màu nét thì các bạn chọn ở đây nha, các bạn chọn cũng vậy, màu nét specify, nhưng mà ở đây tôi chọn mặc định, tôi làm thí dụ thôi nha, các bạn tự chọn được, đúng không ạ? Rồi cái tùy chọn thứ ba đó, cái tùy chọn thứ ba là no fill. No fill thì nó cũng như là các bạn bỏ tô, như là giống như vừa rồi chúng ta dùng view default thôi, cho nên tôi sẽ bỏ qua phần này luôn, được chưa nào? Rồi, đó là thí dụ về các cái hình chồng lấn. Còn những đường giới hạn là như thế nào? Tôi sẽ làm thí dụ cho các bạn coi nha. Rồi, tạm thời tôi xóa mấy cái này đi. Ok, vừa rồi là các cái thí dụ về các hình chồng lấn. Còn những đường giới hạn ha, giới hạn thì tôi sẽ làm thí dụ để cho các bạn coi. Rồi, thí dụ ở đây là tôi có các cái đoạn thẳng này. Rồi, ok, đây là các đoạn thẳng, đúng không ạ? Rồi, các bạn thấy là đây là các đoạn thẳng giao nhau ha. Hình này đó là có cái chỗ này này, cái chỗ này thì nó có cái đường giới hạn của nó, đây là cái đường giới hạn nha, đường giới hạn của cái hình này, đường giới hạn của tam giác, của cái hình tứ giác nó nằm đây, đây là đường giới hạn của hình tam giác này, được chưa? Các bạn hiểu cái đường giới hạn, hiểu sơ sơ cái khái niệm về cái đường giới hạn này trong cái đồ họa là như vậy nha. Rồi, nhất là đồ họa vector đó, đồ họa vector ngay từ bài 1 đó tôi đã có nói là đồ họa vector đó là cái khái niệm của nó là nó tạo các cái object dựa trên các cái đường giới hạn, thì đây là các đường giới hạn đó. Rồi, ví dụ bây giờ để hiểu rõ hơn á là tôi sẽ chọn cái Smart Fill Tool nha, và tôi nhấp vào đây, ví dụ tôi nhấp vào đây, các bạn thấy không ạ? Nó tạo cho tôi một cái hình nó khác vừa rồi tôi tạo trong mấy cái hình chữ nhật, hình tròn với hình ngôi sao là như thế nào. Đó là những hình kín, còn đây là những cái đường tôi vẽ thôi, những cái nét tôi vẽ thôi mà nó vẫn tạo được. Được chưa nào? Này nữa, được chưa nào? Rồi, đó nha. Chỗ đó là thẳng, còn đường cong là như thế nào? Ví dụ cong này, nó vẫn tạo được nha. Chỗ này cong đúng không ạ? Chỗ này cong, nó vẫn tạo được một object mới. Các bạn nắm sơ được cái đây chưa? Nha. Đó là các bạn thấy là cái các hình này đó được Smart Fill Tool tạo ra từ các đường giới hạn. Đường giới hạn, cái khái niệm của nó là như thế nha. Nhưng mà bây giờ này, ví dụ bây giờ nó có một cái lưu ý nhỏ. Giờ tôi tạm thời tôi mua những cái này ra đây. Rồi có một lưu ý nhỏ khi các bạn sử dụng cái Smart Fill Tool nha. Nhưng mà có nhiều khi đó mình nhấp lộn mà mình không biết. Ví dụ đó là cái đường giới hạn này đó phải là cái đường kín nha. Các đường giới hạn này phải là các đường kín. Nếu mà các bạn nhấp vào đây là đường hở là nó không có tô được nha. Nó không tô được đó thì vẫn là không thành vấn đề. Nhưng mà nhiều khi á, có những cái object ở phía xa ở chỗ này này và các bạn không để ý thì các bạn nhấp một cái đó là những cái object này sẽ bị nó combine vô hết, tức là nó tạo một object mới từ những cái nào mà khép kín. Thì có phải là toàn bộ cái này khép kín không nè? Tôi sẽ làm thí dụ cho bạn coi, chỗ này khép kín này, chỗ này hở nha, kín, và đây là kín, nó sẽ tạo tất cả. Ví dụ bây giờ tôi tạo cho các bạn coi nha, tôi chọn Smart Fill Tool và tôi nhấp vào ngay cái chỗ hở này này, cái chỗ này là cái chỗ hở, tôi nhấp nha, các bạn thấy không? Đó, nó đã tạo ra một object mới. Nhưng mà object này mới này nó gồm những cái gì?
Các bạn coi gồm những cái gì đây? Gồm những cái này. Thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Gồm những cái này. Cho nên là khi các bạn đang vẽ cái gì mà các bạn sử dụng Smart Fill Tool, các bạn cẩn thận nha, các cái object khác coi chừng bị ảnh hưởng nữa, các bạn nhấp lầm. Được chưa? Rồi. Rồi chúng ta sẽ sang một cái lệnh khác. Tạm thời tôi bỏ hết mấy cái này đi ha. Rồi. Chúng ta sẽ sang một cái lệnh khác. Đó là lệnh copy property from. Rồi. Nhờ cái phần cuối của bài này đó, chúng ta sẽ tìm hiểu cái lệnh này nha. Lệnh này á, dùng để sao chép thuộc tính của một object và áp dụng nó cho cái object mà chúng ta chọn. Thí dụ ở đây đi, tôi có hình chữ nhật. Tôi dùng tôi chuyển sắc cho tô cho nó. Được chưa nào? Rồi. Ok. Ví dụ tôi có một cái hình chuyển sắc này. Và bây giờ tôi có các cái object khác. Ví dụ đây là một object và đây là một hình ellipse. Rồi. Tôi muốn hình ellipse này nó cũng tô giống như thế này thì không lẽ là tôi phải tô lại như thế này thì nó lâu lắm. Đúng không ạ? Đó. Đúng không? Tôi có một cái lệnh để mà làm được cái việc đó nha. Là cái lệnh này. Là cái lệnh này đó để sao chép cái thuộc tính của một object và áp dụng cho object chúng ta chọn. Là thí dụ chúng ta chọn cái này đi. Chúng ta chọn cái hình ellipse này. Trên menu edit chúng ta tìm tới lệnh copy property from. Nó nằm đây. Rồi. Ok. Khi mà chúng ta chọn cái lệnh này đó thì một cái bảng nó sẽ xuất hiện nha. Chúng ta sẽ đánh dấu chọn vào cái ô mà cái thuộc tính mà chúng ta muốn copy đó. Thí dụ ở đây là tôi chỉ muốn copy cái thuộc tính fill thôi. Nó chỉ có thuộc tính fill thì chúng ta muốn copy cái thuộc tính này thôi thì chúng ta đánh dấu chọn vào đây. Fill. Ok. Nha. Chúng ta copy từ đâu? Copy từ đây. Được chưa nào? Đó, tôi làm lại nha. Edit. Copy property from. Đánh dấu chọn vào fill. Ok. Chọn cái mũi tên này chỉ vào cái nơi mà chúng ta muốn copy cái thuộc tính của nó. Đó. Được chưa nào? Rồi. Ha. Rồi thí dụ bây giờ cái này tôi tô như thế này đi. Ok. Bây giờ tôi lấy cái này và tôi đã muốn tô nó theo cái này. Fill. Được chưa ạ? Nha. Cái điểm đặc biệt của cái lệnh này là cái gì nữa? Là nó có thể copy được cái thuộc tính của text nha. Copy được cái thuộc tính của text nữa. Ví dụ bây giờ tôi có text đây. Ví dụ tôi gõ một chữ text nào đó. Ok. Ví dụ tôi gõ cái này đi. Rồi. Giờ tôi cho phông của nó là 100 này. Rồi tôi copy một chữ nữa. Ví dụ tôi đổi phông cho nó đi, tôi cho một cái phông gì khác đi. Ví dụ tôi cho là phông này đi. Ok. Và kích thước của nó, cỡ của chữ của nó tôi cho là 200. Tôi đổi màu cho nó. Ví dụ tôi đổi màu cho cái chữ này là màu đỏ. Rồi. Bây giờ tôi chọn cái chữ trên này nha. Và tôi chọn edit copy property from. Nó có thêm cái thuộc tính nữa là text property. Thí dụ tôi không chọn text property ha. Tôi chỉ chọn fill thôi. Ok. Thì nó cũng giống như trước, nó chỉ có copy cái màu tô thôi nha. Rồi, ok. Còn bây giờ thí dụ là tôi chọn copy property from. Tôi chọn thêm cái text property nha. Ok. Các bạn coi như thế nào? Các bạn thấy không? Phông chữ của nó cũng đổi luôn, tức là đổi theo phông chữ luôn nha. Được chưa nào? Rồi, ok, bài này chỉ có vậy thôi.
nha. Thế trong bài này á là chúng ta đã được học về cách tô chuyển sắc này, ha, rồi học về Smart Fill Tool và lệnh copy thuộc tính của một object. Bài tập cho tuần này đó là các bạn sẽ vẽ cái hình đây. Các bạn sẽ vẽ hai hình này nha. Bài tập cho tuần này các bạn sẽ vẽ hai hình này. Đây là vẽ cái hình âm dương nha. Tôi có chú thích kích thước của nó ở đây. Các bạn vẽ theo kích thước được thì tốt nhé, nên tập vẽ theo kích thước đi nhé cho nó quen. Rồi. Các bạn suy nghĩ để vẽ cái này nha, đó, áp dụng những cái chúng ta vừa học không đó nha. Rồi đây nữa, ở đây thì thế là tô chuyển sắc, chúng ta tô chuyển sắc nha. Còn cái hình cái này các bạn dùng tô chuyển sắc để các bạn vẽ được cái khung này, vẽ được cái khung ảnh này. Còn cái hình này đó thì tôi để ở cái phần cái file của cái hình này đó, tôi để ở cái phần mô tả đó, các bạn load về để thực hành nha. Rồi. Ok. Dịch bệnh đang là hoành hành nha. Chúng ta cùng ở trong nhà để chống dịch, tự bảo vệ mình cũng là bảo vệ cho các người thân yêu của mình. Tôi chỉ đề nghị với các bạn một điều duy nhất thôi. Nếu các bạn muốn trở thành một người thiết kế đồ họa chuyên nghiệp thì xin đừng bỏ qua các bài tập của tôi đưa ra. Lý thuyết thì sẽ mãi chỉ là lý thuyết nếu các bạn không thực hành, đúng không ạ? Khi các bạn làm bài tập, các bạn sẽ ứng dụng được ngay những gì đã học. Các bạn sẽ nghĩ ra được cách giải quyết vấn đề. Khi các bạn coi cách tôi vẽ ở cái video thực hành, các bạn sẽ biết cách suy luận và giải quyết vấn đề của tôi. Các bạn sẽ so sánh cách vẽ của tôi và của các bạn. Không cần biết cái cách nào hay hơn cách nào, nhưng cái các bạn được chính là biết thêm được một cách vẽ. Nhưng mà hình như tôi đã có nói rồi, tôi xin lặp lại là các cái video này là tôi chia sẻ chứ không phải như ngày xưa tôi đi dạy. Ngày xưa tôi đi dạy thì tôi có giáo án, cho nên là cái vấn đề mà thiếu sót khi dạy nó xảy ra, nếu có nó cũng ít lắm. Còn cái này là tôi chỉ là chia sẻ, cho nên tôi nhớ được cái gì thì nói cái đó, cho nên là chắc chắn cái phần mà thiếu sót ở cái phần lý thuyết nó sẽ rất là nhiều nha. Thì ngay trong cái lúc mà giải bài tập thì lúc đó có thể những cái lúc đó là tôi lại sẽ nhớ lại, bởi vì tôi làm tôi mới nhớ lại, đúng không ạ? Tôi nhớ lại thì tôi sẽ nói ngay cái lúc đó, cho nên có thể những cái thiếu ở phần lý thuyết nó sẽ được bổ sung ở phần tôi thực hành nha. Còn một cái nữa là khi thực hành các bạn nhìn thấy tôi vẽ, các bạn mới rút được những cái kinh nghiệm của một người vẽ lâu năm, người ta vẽ cái đó như thế nào nha. Rồi nói dông dài quá rồi ha, có lẽ nhiều bạn đã tắt cái video từ đời tắm hoánh nào rồi. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi bài chia sẻ này. Hẹn gặp các bạn ở bài sau nha. Quên nữa nha, nhớ ở nhà cùng cả nước chung tay chống dịch nha các bạn. Chúc các bạn luôn vui khỏe. Hẹn gặp lại các bạn bài sau. Bye bye.